Hiyo, chào mọi người đã đến với kênh YouTube Bugen. Đây là vlog thứ 3 của bọn mình. Hôm nay mình sẽ dẫn mọi người đi khám phá ngay chính khu mình đang sống, ga Chofu. Khác với Kichijoji hay Shin-Okubo, Chofu không nổi tiếng với khách du lịch. Đây là nơi mình gắn bó nhất ở Nhật. Mình đã từng sống ở rất nhiều nơi khác nhau, nhưng Chofu là nơi mình thấy thích nhất. Lý do tại sao thì cùng mình tìm hiểu nha. Chofu là thành phố nằm ở phía tây Tokyo, cách ga Shinjuku chỉ 15 phút đi tàu. Tên Chofu có nguồn gốc từ thời cổ đại. Người dân nơi đây từng dệt vải và nộp cho triều đình. Tên thành phố có nghĩa là vải nộp thuế. Thời Edo, Chofu là một trong những trạm dừng chân nổi tiếng trên đường Koshigaido, một trong 5 con đường lớn của Nhật Bản thời đó. Nhưng điều làm Chofu nổi tiếng nhất chính là danh hiệu thành phố điện ảnh. Vào năm 1933, hãng phim đầu tiên mở xưởng quay tại đây vì Chofu có hai lợi thế lớn: thiên nhiên phong phú, phù hợp cho cả phim cổ trang lẫn phim hiện đại, và nguồn nước ngầm sạch dồi dào, thứ không thể thiếu để tráng phim thời đó. Thập niên 1950-60, thời hoàng kim của điện ảnh Nhật, Chofu có tới 3 xưởng phim lớn hoạt động cùng lúc. Người ta ví nơi đây là Hollywood của phương Đông. Hiện nay Chofu vẫn còn 2 xưởng phim lớn, cùng khoảng 40 công ty liên quan đến điện ảnh và truyền hình. Với một đứa yêu thích điện ảnh như mình thì Chofu chính là một thiên đường. Ngoài ra, Chofu còn là quê hương thứ hai của tác giả manga huyền thoại Mizuki Shigeru, cha đẻ của Gegege no Kitaro. Ông đã sống ở đây hơn 50 năm và được phong danh hiệu công dân danh dự của thành phố. Đầu tiên mình sẽ dẫn mọi người đi dạo hai khu phố nổi tiếng của Chofu. Khu đầu tiên là Chofu Ginza, nằm ở phía nam Chofu. Ngày xưa nơi đây từng là khu chợ truyền thống sầm uất, nhưng bây giờ chủ yếu là quán ăn và quán nhậu, vẫn giữ được cái không khí bình dân gần gũi rất riêng của nó. Khu thứ hai là phố Tenjin-dori, phía bắc ga, dẫn đến đền Fuda Tenjin. Điểm đặc biệt của Tenjin-dori là dọc hai bên đường có rất nhiều tượng nhân vật Gegege no Kitaro, kết quả của đề xuất từ chính tác giả Mizuki Shigeru, người từng thường xuyên đi bộ qua đây. Ở đây có một quán ăn chuyên về cá nóc khá là ngon. Mọi người không nghe lầm đâu, là cá nóc đó, tức là cái loài cá mà có độc. Khi mình ăn phải độc tố của nó thì có thể đăng xuất. Nhưng mà tất cả thợ ở đây đều đã có bằng cấp để mà chế biến rồi, cho nên là cứ an tâm ăn thôi. Đây, những con cá đang bơi bơi này đây, một lát nữa sẽ được chế biến thành những món ngon xuất sắc. Mình đã từng ăn ở đây rồi, khi nào có dịp ghé lại thì mình sẽ review cho mọi người xem. Tiếp theo bọn mình sẽ đi đến công viên thực vật Jindai. Từ ga Chofu đi xe bus tầm 15 phút là đến. Vừa đi xe vừa ngắm phố phường cũng khá là chill, cho nên 15 phút trôi qua cũng rất là nhanh thôi. Mãi lo ngắm cảnh nên đến nơi lúc nào mà bọn mình không biết, xem tí nữa là quên bấm nút xuống xe luôn. Đây là công viên thực vật duy nhất của Tokyo, mở cửa từ năm 1961. Vé vào cổng 500 yên, trẻ em tiểu học miễn phí. Diện tích hơn 50 hecta. Hiện có khoảng 4.800 loài cây với hơn 100.000 cây đang được trồng tại đây. Trong công viên có vườn hoa hồng nổi tiếng, từng đạt giải thưởng của Hiệp hội Hoa hồng Thế giới, vườn hoa đỗ quyên, hoa mận, hoa súng. Mỗi mùa một vẻ: hoa anh đào mùa xuân, xanh mát mẻ mùa hè, hoa hồng mùa thu. Vừa vào cổng chính là đập mắt ngay một cửa hàng cây cảnh rất lớn của công viên. Vì đây vốn là công viên thực vật nên cửa hàng này khác hẳn tiệm hoa thông thường. Họ bán đủ mọi loại cây, từ hoa hồng, hoa đỗ quyên cho đến các loại cây cảnh hiếm, thậm chí còn có cả cây bắt côn trùng nữa. Đây là cây dâu dại. Đây là cây táo công chúa, cũng đã ra quả rồi nè. Còn đây là cây Việt Quất. Với một đứa mê cây cảnh như mình thì có thể ngắm chỗ này cả ngày mà không chán. Mình mà có một ngôi nhà lớn là mình sẽ bê hết tụi này về chân, ngắm mỗi ngày cho đã cái nư. Ai mê cây cảnh thì ghé vào đây chắc chắn sẽ mất rất nhiều tiền. Mình thì không mua nổi, nhưng nhìn cũng thích lắm. Vườn hoa hồng ở đây không chỉ đơn giản là trồng hoa cho đẹp. Mỗi cây đều có biển tên ghi rõ tên giống, năm lai tạo và xuất xứ từ nước nào.
Ví dụ như cây này là giống hoa hồng leo được lai tạo ở Anh từ 1926, 100 năm tuổi rồi. Còn cây này được lai tạo ở Pháp từ năm 1879 là cũng gần 150 năm tuổi rồi. Có những cây hoa hồng ở đây còn được trồng từ khi công viên mới mở cửa năm 1961, tức là đã hơn 60 năm vẫn còn sống và nở hoa mỗi năm. Chính vì vậy mà hoa hồng Jindai từng đạt giải thưởng của Hiệp hội Hoa hồng Thế giới, một giải thưởng cực kỳ danh giá. Điểm mình thích nhất trong công viên là tòa nhà kính nhiệt đới lớn. Bên trong là không gian trưng bày các loài cây nhiệt đới và cận nhiệt đới từ khắp nơi trên thế giới, chia thành nhiều khu như khu hoa mộc nhiệt đới, khu hoa súng nhiệt đới, khu lan, khu begonia. Vào đây mà cảm giác như đang lạc vào khu rừng nhiệt đới giữa lòng Tokyo. Thực vật trong tòa nhà kính này có thể khá xa lạ với người Nhật, nhưng mà nó rất quen thuộc với người Việt. Trong đây toàn những cây quen thuộc như xoài, vải, bơ, me, chuối, sen, súng, dâm bụt. Đây là cây cà phê nè. Ở Tây Nguyên Việt Nam thì bao la bát ngát. Đây là cây sầu riêng nè. Chắc là nhiều bạn cũng giống mình, lần đầu thấy cây sầu riêng dù đã ăn cũng khá nhiều rồi. Đây là cây vanilla. Cái vị vani mà mình ăn thường ngày là làm từ quả của cây này. Lâu rồi mình mới thấy lại cây me. Nhìn mà thèm món canh chua lá me ghê. Cây này là cây xúc xích. Sở dĩ nó có tên như vậy là vì quả của nó có hình dạng như cây xúc xích. Cây to đùng này là cây bao báp. Nghe bảo quả của nó rất tốt cho sức khỏe. Cái này nhìn giống quả mận ghê. Không biết đúng không nhỉ? Đây là quả vải. Nhưng mà do điều kiện sinh thái và chăm sóc nên quả mọc riêng lẻ chứ không mọc theo chùm. Cây này thì thấy ghi là thuộc họ dứa. Cái cây này khi nở hoa thì sẽ dài trên 2 mét. Năm ngoái mình đã đi vào đúng dịp nó nở hoa. Còn năm nay thì dịp này hiện tại nó vẫn chưa nở. Còn đây là cây chuối đỏ. Mình thấy ghi là rất hiếm. Đây là hoa dâm bụt nè. Mọi người chắc không còn xa lạ gì nữa rồi. Đây là khu vực thuộc khí hậu khô cằn. Mình thấy chủ yếu là xương rồng. Đây là vườn begonia, hay còn gọi là hoa thu hải đường. Trưng bày hơn 300 giống begonia khác nhau. Một trong những bộ sưu tập begonia đa dạng nhất ở Nhật Bản. Điểm đặc biệt của loài hoa này là cực kỳ đa dạng về hình dạng và màu sắc. Từ trắng, hồng, đỏ, cam cho đến vàng. Mỗi cây lại có kiểu dáng lá và hoa khác nhau hoàn toàn. Begonia cũng là một trong số ít loài hoa nở quanh năm trong điều kiện nhiệt độ ổn định, nên khu này lúc nào cũng rực rỡ bất kể mình đến vào mùa nào. Begonia được trồng phổ biến ở Việt Nam, đặc biệt là ở Đà Lạt. Vườn lan trưng bày gần 600 loài lan khác nhau. Mấy bạn có hiểu đoạn hội thoại của tụi mình vừa nói không? Ở Nhật người ta không phân biệt được chữ R với chữ L. Hai chữ này được phát âm giống nhau, nghe như lai giữa R và L vậy. Vì Việt Nam và Nhật Bản đều đã và đang sử dụng chữ Hán nên có rất nhiều từ phát âm gần giống nhau.
Và lan trong hoa lan là một ví dụ điển hình. Tiếng Việt gọi là lan, tiếng Nhật cũng gọi là ran, nghe gần như y chang nhau. Đây là một trong những bộ sưu tập lan lớn nhất ở Nhật Bản. Có đủ các loại từ lan nhiệt đới đến lan ôn đới, màu sắc rực rỡ đa dạng. Và nhà kính luôn duy trì độ ẩm và nhiệt độ phù hợp để lan nở quanh năm, nên bất kể đến mùa nào cũng có thể ngắm lan. Ở đây có bản ghi là đặc điểm hoa lan là có 6 cánh hoa, gồm 3 cánh trong và 3 cánh ngoài. Để mình check xem có đúng không nha. Quả đúng là thật. Vậy là đã tiếp thu thêm kiến thức mới nữa rồi. Công viên có khu rừng tập mộc thoáng đãng với ánh nắng lọc qua tán lá, rất dễ chịu để đi dạo. Về hoa anh đào, công viên có khoảng 60 loài với 750 cây anh đào trồng rải rác khắp nơi. Từ loài ra hoa sớm giữa tháng 3 cho đến các loài nở muộn hơn. Mùa hoa kéo dài hơn các công viên thông thường. Đây là cây bách. Quả của nó nhiều quá trời nhiều luôn. Còn cây này, nhìn lá thì giống cây si, không biết có phải không? Sau khi dạo công viên thì bọn mình đi ăn trưa ở quán Matsubataya. Quán nằm ngay cạnh cổng vào phía chùa Jindaji của công viên, xung quanh toàn cây xanh, không khí yên tĩnh. Đây là quán mì soba thủ công, đã hoạt động hơn 60 năm, được truyền qua 4 đời. Điểm đặc biệt là bên trong quán có một cây sồi ước tính 200 năm tuổi. Cây mọc xuyên qua tường nhà và được giữ lại như cây thần. Đây là điểm đặc trưng không nơi nào có. Ngoài ra trong quán còn có rất nhiều chữ ký của người nổi tiếng treo trên tường. Diễn viên, nhạc sĩ, các nhân vật nổi tiếng của Nhật đã từng ghé đây. Quán này cũng từng là bối cảnh quay của 2 bộ phim truyền hình ăn khách là Mystery Toyu Nakare và The Travelers vào năm 2022. Soba có nguồn gốc từ Trung Quốc cổ đại, sau đó truyền vào Nhật Bản từ thời xa xưa. Ban đầu kiều mạch được trồng vì khả năng sinh trưởng tốt ở vùng đất cằn cỗi và thu hoạch nhanh. Từng được dùng như lương thực dự phòng khi mất mùa. Điểm thú vị nhất là dạng mì như ngày nay mới chỉ xuất hiện vào thời Edo, tên gọi cũ của Tokyo. Trước đó, người ta ăn soba dưới dạng bánh nặng chứ không phải mì sợi. Người dân Edo đặc biệt yêu thích soba đến mức thành phố được gọi là thành phố soba. Các xe đẩy bán soba đêm khuya trở thành hình ảnh quen thuộc trong cuộc sống hàng ngày, kiểu như mấy xe hủ tiếu gõ ở Việt Nam vậy đó. Ở Edo người ta thường uống rượu nhẹ trước khi ăn soba, được xem là cách ăn uống sành điệu và lịch lãm của người Edo. Và tục ăn mì soba đêm giao thừa cũng ra đời từ thời kỳ này. Quán còn nổi tiếng vì soba ở đây được làm thủ công theo kiểu truyền thống, tức là nhào bột và cán bằng tay, không dùng máy. Mình gọi mì soba lạnh với 5 loại topping, còn Genchan gọi mì soba với gà chiên tempura và củ cải mài. Mì soba ở Nhật có thể ăn nóng hoặc lạnh. Hôm nay mình chọn ăn lạnh. Cách ăn mì soba lạnh khá đơn giản. Có chén nước chấm riêng, mình chỉ cần gắp một ít mì, nhúng vào chén nước chấm rồi ăn thôi. Không nhúng hết cả tô vào như phở hay bún nhé. Chỉ nhúng phần đầu của mì thôi, khoảng 1/3 là đủ.
Mình có thể thêm wasabi hoặc hành lá vào chén nước chấm để tăng hương vị. Đặc biệt là nước chấm sau khi ăn hết mì xong. Người Nhật thường đổ thêm nước dùng nóng vào để uống như canh, gọi là sobayo. Đây là cách thưởng thức truyền thống mà nhiều người nước ngoài không biết. Soba ở đây mình đánh giá khá là ngon, mặc dù mình là đứa rất ít ăn soba. Bảo sao mà quán đông khách như vậy? Mình thấy quán có tờ giấy ghi là có những món phải chờ tầm 1 tiếng vào những hôm đông khách. Giá cả thì hơi cao một chút so với những quán soba khác, nhưng tất cả đều làm bằng thủ công, cho nên giá đó cũng hợp lý thôi. Sau khi ăn xong thì tụi mình quay lại công viên để kiếm chỗ cho Genjan học. Tụi mình đi ngang một bãi cỏ rất rộng ngay trung tâm công viên. Nơi này rất hợp để tổ chức picnic. Ở đây có một cây táo ghi là táo của Newton. Đây là một cây táo được trồng để tưởng nhớ và giới thiệu câu chuyện nổi tiếng về Isaac Newton và định luật vạn vật hấp dẫn. Đây là cây bầu. Còn đây là cây kiwi mà mình hay ăn quả của nó ấy. Ra khỏi công viên thì tụi mình ghé thăm chùa Jindaji cũng ở ngay cạnh đó. Đây là ngôi chùa lâu đời thứ hai của Tokyo, chỉ sau chùa Sensoji ở Asakusa. Được thành lập vào năm 733, tức là hơn 1.300 năm tuổi rồi. Chùa này nổi tiếng với lễ hội Daruma vào đầu tháng 3 hàng năm, một trong 3 lễ hội Daruma lớn nhất Nhật Bản, thu hút hàng chục nghìn người. Ngoài ra, chùa còn lưu giữ tượng Phật Thích Ca bằng đồng cổ nhất vùng Đông Nhật Bản, được công nhận là quốc bảo năm 2017. Không khí ở đây khác với khu phố náo nhiệt, cây cối rậm rạp yên tĩnh, nghe tiếng lá xào xạc và tiếng chuông gió rất dễ chịu. Có khu treo chuông gió, gió thổi qua nghe cứ như đang một nơi nào đó rất xa Tokyo vậy. Ở đây còn có những tấm bài ước nguyện mà người ta viết rồi treo lên, đủ các loại điều ước, từ thi đậu, tình yêu, sức khỏe. Đọc mấy cái này thấy vừa buồn cười vừa cảm động. Và ngay trước cổng chùa có một tiệm gốm tên là lò gốm Jindaji Musashino, thành lập từ năm 1957, chuyên bán đồ gốm thủ công và tổ chức trải nghiệm làm gốm. Có thể vẽ lên đồ gốm có sẵn hoặc tự nặn từ đất sét, chỉ 20 phút là có thể mang về ngay. Mình thấy khá thú vị, nhưng hôm nay không có thời gian nên lần sau sẽ thử. Tham quan Tráng Tre xong thì tụi mình bắt xe buýt để về ga thôi. Trên đường về thì tụi mình có ghé qua một chỗ để chơi bóng chày. Mọi người có thấy mấy chỗ chơi bóng chày này quen quen không? Thường xuất hiện trên mấy phim truyền hình Hàn Quốc hay Nhật Bản nè. Giá chơi ở đây cũng khá là phải chăng. 300 yên cho một lần chơi. Mỗi lần chơi là sẽ có 25 bóng bay vào phía của mình, và nhiệm vụ của mình chỉ là đánh những quả bóng đó thôi. Nói chung chơi cái này rất là xả stress, nhưng bị cái là hơi đau cánh tay một tí. Trời cũng đã tối rồi, cho nên tụi mình sẽ về ga để đi ăn tối. Bọn mình sẽ đi ăn lẩu Shabu Shabu ở Sabuyo. Tối hôm đó, ngoài mình và Genjan còn có thêm Chi Phương và một người bạn tên là Quang cùng đi. Nani? Atatte miru? 当たりやん、もう当たり。ちょっと見せて。
ベトナムのダーナン Ồ, Đà Nẵng nụ. 土産。真ん中座っていい？ Hả? 真ん中に座っていいですか？冗談じゃない。 Sabuyo là chuỗi nhà hàng Shabu Shabu ăn thả ga thuộc tập đoàn Skylark. Cùng tập đoàn với Gasto và Bamiyan, Bao giờ tới? có hơn 200 chi nhánh trên toàn Nhật Bản. Điểm đặc biệt là có tới 6-7 loại nước dùng để chọn. Nước dùng trắng thanh nhẹ, sukiyaki ngọt đậm, dừa dưa muối thơm ngon, nước dùng gà canh gà kiểu Hàn Quốc, cho đến nước dùng cay. Thịt cũng có nhiều loại từ rẻ đến cao cấp. Gói rẻ nhất chỉ 1.539 yên đã có thịt heo và gà ăn thả ga. Rau thì tự ra khu rau lấy. Có đủ các loại rau như cải thảo, nấm, đậu hũ, giá, rau cải xanh các kiểu, tươi và sạch lắm. Ăn xong thì có khu làm đồ ngọt tự làm, kem tươi, waffle tự nướng, đá bào tự xay, bánh kết, kẹo bông gòn. Phần nước chấm thì có hẳn một quầy nước chấm riêng, có đến 10 loại khác nhau, bông dừ, mè rang, miso ngọt, sốt cay, tứ mù tạt. Tha hồ kết hợp theo ý thích của mình. Còn có khu topping như hành lá, tỏi, mè, ớt xay để tự thêm vào. Gọi món bằng màn hình cảm ứng tại bàn rất tiện. Nói chung bữa tối hôm đó ăn khá ngon, giá cũng hợp lý. Nước lẩu đậm vị. Và quan trọng là refill thoải mái, ngồi ăn mãi không thấy thiếu gì. Đây là máy làm kẹo bông gòn nè. Trên chàng làm thử nhưng mà fail mất rồi. Tiếp theo, Ken chàng cũng làm thử parfait bằng những nguyên liệu có sẵn nè. Tuy nhiên hơi bị sai công thức nên nhìn chả khác gì kem tươi hết. Giờ tới lượt mình làm. Lần này thì y chang công thức kia trên giấy nha. Cơ mà bước lấy kem thì hơi fail tí. Ăn xong thì tụi mình đi xem phim ở rạp Eon. Rạp phim lớn nhất khu vực Tama với 11 màn hình và 1.582 ghế. Nằm ngay trong trung tâm thương mại Todie Keo Chofu. Rạp này rất phù hợp với danh hiệu thành phố điện ảnh của Chofu, có cả màn hình 4DX rất hiện đại. Mình đã đặt vé online sẵn rồi, tới chỉ việc nhập mã số vào là được. Vé mình đặt thì có kèm cả nước nên mình chỉ mua thêm bắp thôi. Vừa ăn no nên 4 đứa gọi 2 phần bắp là vừa đủ. Mình không biết ở Việt Nam như nào chứ bắp ở Nhật mình có thể yêu cầu nhân viên rưới thêm dầu bơ lên trên, ăn cuốn cực kỳ. Lần nào mình cũng đều yêu cầu nhân viên rưới thật nhiều dầu bơ để ăn cho đã. Mà không biết ai như mình không, chưa vào phim là đã ăn hết nửa hộp bắp rồi. Hôm nay tụi mình đi xem Toy Story 5. Mình là fan của Disney, Pixar nên là không bỏ lỡ bất kỳ phim nào của hãng. Phim khá hay, có hài, có xúc động, có hành động, xem xong không thấy phí tiền. Nếu mọi người đang cân nhắc có nên đi xem không thì mình nói là nên đi. Đặc biệt là nếu đã xem các phần trước thì sẽ có nhiều cảm xúc hơn. Nói chung Chofu với mình không chỉ là nơi ở mà là nhà theo đúng nghĩa của nó. Mọi người muốn bọn mình đi đâu và review ở đâu thì để lại comment nha.
Mọi người nhớ subscribe kênh và bấm chuông để nhận ngay thông báo khi có video mới nha. Đừng quên bấm like và để lại comment bên dưới. Bye bye.